Lạnh quá, mẹ ơi, cho con vào nhà với. Mèo mẹ ghẻ gắt gỏng la lên. Câm miệng, tao đã bảo không được bước chân vào nhà rồi mà. Đồ vô dụng. Nhưng con đói. Càng hay, cho mày biết thế nào là lễ độ. Mèo ba lên tiếng. Nó là con tôi. Tôi là nó không được hay sao? Tôi để con ở nhà vì tin câu sẽ chăm nó, nhưng hóa ra câu chỉ biết hành hạ nó thôi à. Ba ơi, con nhớ mẹ của con. Ba đây, con trai, ba tin mẹ con trên trời sẽ phù hộ cha con mình. Hai cha con hãy cút đi. Từ giờ, cô không có quyền chạm vào nó nữa. Ba, mình đi đâu vậy? Đến nơi có nắng, có cỏ mềm và không ai làm con tổn thương nữa.